Mê Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Xem Tây Du Ký, mọi người đều biết vị sư phụ đầu tiên truyền phép thuật cho Tôn Ngộ Không là Bồ Đề Tổ sư. Tuy nhiên, lai lịch của vị cao nhân này đối với nhiều người vẫn là một ẩn số. 你们一定都听过关于他的故事。 Thuở nhỏ xem Tây Du Ký, ai cũng trầm trồ khen ngợi, ngưỡng mộ khả năng phép thuật của Tôn Ngộ Không. Thời gian trôi qua, lại suy nghĩ và tự hỏi, sư phụ truyền phép thuật cho Tôn Ngộ Không rốt cuộc có lai lịch như thế nào, có thần thông lớn đến đâu, quả thật là một điều bí ẩn. Một tiểu thuyết thần thoại khác là Phong Thần Diễn Nghĩa, kỳ thực có liên quan rất lớn đến Tây Du Ký. Hai bộ truyện này đều được viết ra vào thời nhà Minh. Mặc dù nội dung nói về những thời đại khác nhau, nhưng những nhân vật bên trong lại có sự liên quan chặt chẽ. Ví như Lý Tịnh, Na Tra, Mộc Tra, Dương Tiễn đều có mặt ở trong cả hai bộ truyện này. Văn Thù, Phổ Hiền, Quan Âm, ba vị Bồ Tát này đều là đệ tử của Nguyên Thủy Thiên Tôn trong Phong Thần Diễn Nghĩa. Nguyên Thủy Thiên Tôn được dân gian lưu truyền rằng chính là bàn cổ khai thiên lập địa trong truyền thuyết cổ đại của Trung Hoa. Như vậy có thể thấy rằng một số thần tiên trước đó là đệ tử của những đại thần tiên của dân tộc Hoa Hạ. Sau này khi Phật Thích Ca Mâu Ni sáng lập ra Phật giáo, những thần tiên này du học và trở thành đệ tử của Phật Như Lai. Vậy còn Tôn Ngộ Không thì sao? Đầu tiên là bái Bồ Đề Tổ sư làm sư phụ, sau đó bái Đường Tăng làm sư phụ, sau lại tu thành chính quả, trở thành đấu chiến thắng Phật, được quy về là đệ tử của Phật Như Lai. Như vậy Tôn Ngộ Không đã tu hành trong vài môn pháp khác nhau. Trong Tây Du Ký, Bồ Đề Tổ sư đã từng nói với Tôn Ngộ Không như sau: ngươi từ bây giờ định sinh bất lương, dù cho ngươi có hành hung, gây tai họa như thế nào, cũng không được nói là đệ tử của ta, bằng không, ngươi chỉ cần nói nửa chữ thì ta cũng đã biết rồi. Ta sẽ lột da tróc xương con khỉ nhà ngươi, phân thần hồn của ngươi ra làm 9 khúc, cho ngươi vạn kiếp không thể thoát thân được. Như chúng ta đã biết trong Tây Du Ký, ngoài Phật Tổ Như Lai ra, thì chẳng ai còn có thể có bản lĩnh nắm giữ sinh tử của Tôn Ngộ Không như thế này. Điều này cho thấy lai lịch của Bồ Đề Tổ sư quả thật là không tầm thường, thần thông quảng đại, đã nhìn thấy trước được tương lai của Tôn Ngộ Không. Bồ Đề Tổ sư trong Tây Du Ký ẩn cư tại Tây Ngưu Hạ Châu ở trong Linh Đài Phương Thốn Sơn, Tào Nguyệt Tam Tinh Động. Linh Đài Phương Thốn Sơn gọi tắt bằng chữ đầu và chữ cuối là Linh Sơn. Tào Nguyệt Tam Tinh chính là vật trên thiên thượng, ám chỉ bầu trời, hợp nhất chúng lại chính là Thiên Thượng Linh Sơn. Mà như chúng ta biết, Phật Tổ Như Lai cũng cư ngụ tại Thiên Ngưu Hạ Châu, trong chùa Đại Lôi Âm ở Thiên Trúc Linh Sơn. Tên hai ngọn núi này là giống nhau, đây liệu có phải là sự trùng hợp? Như vậy, Bồ Đề Tổ sư và Phật Tổ Như Lai có thể liên quan đến nhau. Trong lần đầu tiên Tôn Ngộ Không nhìn thấy Bồ Đề Tổ sư, tác giả Ngô Thừa Ân đã miêu tả như sau: nhìn thấy Bồ Đề Tổ sư ngồi ngay ngắn nghiêm trang trên bệ, ở phía dưới, hai bên có 30 tiểu tiên đứng hầu. Quả nhiên là Kim Tiên Đại Giác Sạch Ghê, phương Tây diệu tướng Bồ Đề Tổ sư, không sinh diệt, đức cao xa, thần tròn khí vẹn, rất là từ bi, chân như bản tính an vi, tự nhiên không tịch, tùy nghi biến dời, trang nghiêm thọ sánh đất trời, pháp sư muôn kiếp sáng ngời là đây. Tây Du Ký hồi thứ nhất. Ai là sư phụ của Tôn Ngộ Không? Tôn Ngộ Không bái Bồ Đề Tổ sư làm sư phụ, sau đó bái Đường Tăng làm sư phụ, sau này tu thành chính quả, trở thành chiến đấu thắng Phật, được quy về là đệ tử của Phật Như Lai. Có thể thấy, Bồ Đề Tổ sư cũng là một vị tôn giả Tây Phương. Trong Phong Thần Diễn Nghĩa cũng có vị chuẩn đề đạo nhân, khi xuất hiện cũng được mô tả giống hệt như vậy. Điều này nói lên rằng Bồ Đề Tổ sư và chuẩn đề đạo nhân chính là một. Vậy chuẩn đề đạo nhân là ai? Trong Phong Thần Diễn Nghĩa, chuẩn đề đạo nhân có vị sư huynh tên là Tiếp Dẫn Đạo Nhân. Trong chương thứ 78 của Phong Thần Diễn Nghĩa có miêu tả về Tiếp Dẫn Đạo Nhân như sau: đại tiên đi chân trần táo lê hương, chân đạp tường mây càng dị thường, 12 đài sen diễn pháp bảo, bát đức bên cạnh ao hiện bạch quang, họ thông thiên điện ngôn phi sai, phúc tỷ hồng ba thuyết há cuồng, tu thành xá lợi minh, thai tức thanh nhàn cực lạc là Tây Phương. Phật Tổ Như Lai khi xuất hiện trong Tây Du Ký cũng được miêu tả giống hệt đoạn văn trên. Còn có rất nhiều nhân tố khác nữa đều cho thấy rằng Tiếp Dẫn Đạo Nhân chính là Phật Tổ Như Lai, người kiến lập ra Phật giáo vào thời sau đó. Tây Phương giáo ở đây chính là tiền thân của Phật giáo. Đến bây giờ thì đáp án đã hé lộ, chuẩn đề đạo nhân là sư đệ của Tiếp Dẫn Đạo Nhân. Tiếp Dẫn Đạo Nhân cũng chính là Phật Như Lai đời sau này. Chuẩn đề đạo nhân chính là Bồ Đề Tổ sư, và Bồ Đề Tổ sư chính là sư đệ của Phật Như Lai. Chẳng thế mà khi Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung thì chỉ có Như Lai là có thể trị được, vì nguyên lai Tôn Ngộ Không là đệ tử của sư đệ mình.
Tiếp dẫn đạo nhân và chuẩn đề đạo nhân đã từng cùng nhau chấp chưởng, nắm giữ Tây Phương giáo. Sau này Như Lai tu thành kim thân 6 trượng, kiến lập nên Phật giáo, thôn tính Tây Phương giáo. Bồ Đề Tổ sư từ đó cũng ẩn cư trên núi tên là Linh Đại Phương Thốn, sau này tự lập ra đạo quan, miếu đạo sĩ tu thân dưỡng tính, ngoài những người dân ở trong núi thì không ai biết ông ở đâu. Ai mới thật sự là thầy của Ngộ Không? Phàm là những ai từng đọc qua Tây Du Ký đều cho rằng sư phụ chân chính của Tôn Ngộ Không là Bồ Đề Tổ sư, người truyền dạy 72 phép biến hóa. Có một số ý kiến lại khẳng định Đường Tăng mới là người thầy chân chính của Đại Thánh, vì vị cao tăng ấy đã giúp Ngộ Không giác ngộ nhiều đạo lý. Thế nhưng kỳ thực vị sư phụ đích thực của Tôn Ngộ Không lại không phải là ai trong hai nhân vật này. Tổ sư Bồ Đề hẳn là cũng sớm biết được căn cơ của Hầu Vương không tầm thường nên cũng đã cố ý đưa ra mấy thứ thuộc loại tiểu đạo kia để thử lòng. Khi Ngộ Không từ chối không học, tổ sư cũng tỏ vẻ giận dữ vô cùng. Tây Du Ký kể rằng, tổ sư nghe đoạn hừ một tiếng, từ trên đài cao nhảy xuống, tay cầm gậy giới xích chỉ vào Ngộ Không nói: loài khỉ già kia, đạo này không học, đạo kia không học, còn đòi học cái gì? Rồi đi đến gõ đầu Ngộ Không 3 cái, quay lưng giơ tay đi thẳng vào trong, đóng cửa giữa lại, bỏ mọi người ở ngoài. Bên ngoài thì là giận dữ nhưng trong lòng tổ sư sớm đã chọn Ngộ Không là đệ tử chân truyền. Việc ông cho Ngộ Không mấy gậy bổng hát chính là điểm hóa mà trừ Hầu Vương ra thì chẳng một ai có thể hiểu. Bồ Đề Tổ sư chỉ truyền dạy cho Ngộ Không vài món pháp thuật, chứ không dạy học trò của mình tâm pháp, cách tu tâm dưỡng tính. Hơn nữa, bản thân Bồ Đề Tổ sư cũng từng cự tuyệt việc thừa nhận Tôn Ngộ Không làm đồ đệ cũng như rũ bỏ mối quan hệ sư đồ. Tiểu thuyết Tây Du Ký có đoạn, Bồ Đề Tổ sư cự tuyệt Ngộ Không khi Ngộ Không không lĩnh hội được những đạo nghĩa ở đời ông truyền dạy. Tôn Ngộ Không mắt ngấn lệ hỏi: sư phụ, người bảo con phải đi nơi nào? Tổ sư trả lời: ngươi tới từ nơi đâu thì trở về nơi đó là được. Dù ngươi có gây họa cũng không được phép nói là học trò của ta. Nếu ngươi nói ra nửa chữ để ta biết được, ta nhất định sẽ đem con khỉ nhà ngươi lột da, róc xương, đem thần hồn giáng vào cửu u, để ngươi vạn kiếp không thoát thân được. Khi đó Ngộ Không vô cùng sợ hãi mà cam đoan, con tuyệt đối sẽ không nhắc một chữ tới người. Vì tự tay cắt đứt quan hệ sư đồ nên Bồ Đề Tổ sư không được coi là người thầy đầu tiên của Tôn Ngộ Không. Phật Tổ Như Lai mới là sư phụ chân chính. Năm xưa khi Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung, Ngọc Hoàng đã từng phải cầu cứu Phật Tổ Như Lai. Bấy giờ Phật Tổ nghe nói Ngộ Không muốn làm chủ thiên cung, liền cười mà bảo: ngươi chính là con khỉ thành tinh muốn đoạt tôn vị của Ngọc Hoàng Đại Đế sao? Ngọc Hoàng tu trì từ nhỏ, khổ sở trải qua 1750 kiếp nạn, mỗi kiếp dài 129.600 năm, phải chịu khổ ải bao năm mới có thể ngồi lên ngai vị này. Ngươi ra đời chỉ là một con yêu quái, sao dám lớn tiếng đòi hỏi như vậy? Thừa dịp còn sớm có thể quy y thì chớ nên nói bậy, nếu không gặp phải kẻ đạo hạnh cao thâm thì đến mạng cũng khó giữ. Ngộ Không đáp trả: hắn tuy tu dưỡng vài kiếp, nhưng cũng không nên chiếm cái ghế ấy lâu như vậy. Có câu hoàng đế thay phiên nhau làm, sang năm đến lượt ta, chỉ cần hắn dọn ra ngoài, đem thiên cung để cho ta thì không sao. Còn nếu không đồng ý, ta nhất định làm cho khuynh đảo, khiến nơi này không có nổi một ngày yên ổn. Phật Tổ hỏi: ngươi trừ việc trường sinh, biết biến hóa thì còn làm được cái gì? Ngộ Không dương dương tự đắc khoe rằng: ta đây thủ đoạn có thừa, biết 72 phép biến hóa, vạn kiếp không già, trường sinh bất tử, lại có cân đẩu vân, búng một cái đã đi xa 108.000 dặm, sao không ngồi được thiên vị? Thế nhưng dù dùng hết thảy những phép thuật thần thông quảng đại của mình, Ngộ Không vẫn chẳng thoát khỏi bàn tay của Phật Tổ, bị đè dưới ngũ hành sơn 500 năm, sau nhờ Đường Tăng giải thoát mới có thể lên đường đi lấy kinh. Bồ Đề Tổ sư chỉ truyền dạy pháp thuật thần thông, chứ không chỉ cách tu tâm dưỡng tính cho Ngộ Không, nên chưa thể coi là sư phụ. Nhưng Ngộ Không trên đường lấy kinh đã dần từ bỏ ma tính, tu thành chánh quả. Tất cả đều do Phật Tổ an bài, nên Như Lai mới được coi là người thầy chân chính của Ngộ Không. Còn Đường Tăng chính là vị trợ giảng tận tâm và kiên trì trên con đường tu đạo của Đại Thánh.